Hôm nay mình lại mang DJI Neo 2 để test bay đêm anh em nhé. Hiện tại mình đang có mặt tại tượng đài phố mới. Và đây là phiên bản đơn, chỉ có mỗi body thôi, không có tay cầm điều khiển. Nên mình sẽ sử dụng điện thoại để điều khiển nhé. Đây, để điều khiển bằng điện thoại thì anh em sẽ vào mục menu control này. Sau đó ta sẽ vào phần thiết lập thông số nhé. Thì mọi người để ý chúng ta có thể chọn quay ngang, quay dọc, quay 4K ở chế độ 30 khung hình, 50 khung hình hoặc là 60 khung hình nhé. Ở đây mình thiết lập là 30 khung hình trên giây.